Cờ giáo hoa của mình cũng tốt và bị nằm gãy hết xuống đất rồi. Bây giờ mình cũng phải làm cọc rồi dẹp lại để cho cây còn đứng. Em làm đến đâu rồi? Em cũng đóng xong được mấy cái cọc rồi anh ạ. Đây đánh buộc đấy. Hôm nay anh vẫn đi làm chứ anh Sông? Đúng rồi em. Anh làm xong thì anh có chuyện muốn nói với em. Rồi sau đó thì anh sẽ đi làm. Có chuyện gì vậy anh? Hôm nay em vẫn đi thu hoạch chứ? Vâng, lát nữa em cũng đi thu hoạch anh ạ. Anh thấy trời hôm nay cũng không nắng mấy. Hôm nay trời đẹp đấy anh ạ. Duyên này. Dạ. Chuyện của mẹ thì bây giờ vợ chồng mình tính sau đấy. Bây giờ mẹ cũng không chấp nhận cho chúng ta gọi bà ấy là mẹ nữa. Thôi anh cũng đừng để ý tới chuyện đó. Chắc là hôm qua mẹ cũng giận nên mẹ mới nói thế thôi anh ạ. Anh cũng không hiểu tại sao mẹ lại làm như vậy với cả vợ chồng mình đấy. Em nghĩ là do mẹ thấy chị Hiền xuất hiện ở nhà mình, mẹ cũng cảm thấy khó chịu nên mẹ mới thái độ như vậy thôi ạ. Tuy em nói như vậy nhưng việc hôm qua mẹ làm bẩn xe của anh Pao mà mẹ cũng không thừa nhận thì em cũng cảm thấy rất buồn anh ạ. Lát nữa buộc xong cái chỗ nẹp cây này thì anh cứ ra bàn uống nước rồi chúng ta nói chuyện với nhau nhé. Thôi cứ làm đi em. Thế từ hôm tới giờ bố có tới đây không em? Từ hôm đó bố về với mẹ em cũng không thấy bố tới đây nữa anh ạ. Nhưng em nghe mẹ nói rằng bố cũng không ở với mẹ nữa đâu. Vậy à? Không biết tại sao bố lại làm như vậy anh nhỉ? Bây giờ thì việc của bố mẹ thì bố cũng đã nói với anh rằng là bố về chung sống cùng với mẹ rồi mà. Vâng. Mình buộc lên nhìn hàng hoa của mình nó cũng được đẹp hẳn lên em ạ. Vâng. Em buộc xong chưa? Em cũng buộc xong rồi. Em buộc thêm một chỗ này nữa để cho cây nó đứng hẳn anh ạ. Anh thấy có một chỗ ở giữa này, cây vẫn chưa có, lát nữa mình sẽ đánh nó vào, mình trồng lại để mà cho nó tốt lên nha bạn. Vâng. Lát nữa anh đi làm thì em cũng sẽ trồng thêm ạ. Anh ra bàn anh ngồi uống nước một lát rồi anh sẽ đi làm. Vâng. Em uống nước đi. Anh Sung này, việc hôm qua
anh nói với em rằng anh vẫn còn đắn đo về việc anh đi sang nước ngoài để học đào tạo. Anh đã quyết định chưa ạ? Anh vẫn đang suy nghĩ em ạ. Anh cũng không biết là mình có nên đi hay không. Nếu mà anh mà đi sang bên đó một thời gian thì chắc chắn ở nhà thì em sẽ rất là vất vả. Nhưng không sao đâu, em cũng sẽ cố gắng được mà. Đây cũng là cơ hội tốt và cũng không phải lúc nào anh cũng có cơ hội để phát triển bản thân như vậy đâu. Nên anh hãy nắm bắt này ạ. Ừ. Nhưng mà anh vẫn đang lo ngại rằng chi phí để mà đi xuất cảnh sang bên đó để mà học ấy là bao nhiêu. Bởi vì anh cũng chưa được nghe thông báo chính thức từ bên phía công ty em ạ. Anh chỉ thấy anh Pao nói như vậy thôi, nên anh cũng cảm thấy rất lo lắng về chuyện này đấy. Vâng, anh lo nghĩ như vậy em nghĩ cũng hợp lý. Bởi vì bây giờ mình sang nước ngoài, mọi chi phí em nghĩ rằng sẽ đắt đỏ và cao hơn ở bên nước mình. Nên anh cũng phải chuẩn bị cũng khá nhiều tiền để sang đó đấy ạ. Nếu mà mất nhiều tiền thì anh sẽ không đi nữa. Anh sẽ chỉ làm việc ở đây thôi. Nhưng thôi anh ạ, đừng vì như vậy mà anh lại để tuột mất cơ hội quý giá này. Em nghĩ rằng anh cứ đi đi. Còn khoản tiền mà để lo cho anh sang đó học thì em cũng có thể cố gắng làm và lo được cho anh ạ. Nhưng mà công ty cũng có cái dự định sắp tới là đi rồi. Mình cũng không thể lo được một số tiền lớn như vậy đâu em ạ. Lát nữa anh đi làm tới công trường, anh gặp anh Pao thì anh cứ hỏi anh ấy những vướng mắc mà anh đang thắc mắc với anh Pao thì anh ấy sẽ giải thích cho anh hiểu, để hỏi xem công ty cho công nhân đi sang bên nước ngoài học đào tạo như vậy họ có hỗ trợ chi phí sang đó và chi phí sinh hoạt ở bên đó không anh ạ? Em nói như vậy cũng đúng đấy. Theo anh được biết thì trước kia thì anh cũng làm ở công ty cũ rồi ấy. Thì công ty cũng đã chọn các nhân viên ưu tú đi học đào tạo ở bên nước ngoài, nên là công ty cũng chỉ có hỗ trợ cho công nhân một phần nào thôi em ạ, chứ họ cũng không hỗ trợ hết đâu. Nhưng mà công ty mới này anh đang làm thì anh cũng không thể biết được. Vâng, nhưng nếu mà công ty vẫn có hỗ trợ để cho nhân viên đi học đào tạo như vậy thì cũng tốt anh ạ. Ừ. Anh kiểm tra đồng hồ xem đến giờ đi làm chưa, không cả lại muộn giờ. Bởi vì từ đây tới công trường của anh cũng khá xa, anh phải đi sớm một chút rồi đi trên đường đi chậm chậm thôi để cho an toàn anh ạ. Anh cũng biết rồi. Có khi là anh cũng phải đi làm luôn đấy. Bởi vì đường nhà mình từ đây đến công ty cũng xa mà. Em có đi thu hoạch luôn không? Lát nữa em cũng lẹp lại cái chỗ dãy hoa bên kia rồi sau đó em đi thu hoạch anh ạ. Thôi bây giờ anh cứ vào chuẩn bị đi, xong rồi đi làm kiểu muộn ạ. Bây giờ anh đi làm đây. Vâng. Anh đi đường cẩn thận nhé. Nếu Đi mà sông này. Bây giờ ở công trường anh cũng nhiều việc như vậy, nhưng anh làm việc thì cũng phải giữ gìn sức khỏe, ăn uống cho đầy đủ vào anh nhé. Anh biết rồi. Nếu mà sau này mà anh mà có đi học đào tạo ở bên nước ngoài thì em sẽ đi thu hoạch, em lấy xe máy mà đi. Chuyện đó thì cũng tùy vào hôm em thu hoạch thôi. Nếu mà ở địa hình khó đi thì có lẽ em vẫn phải đi bộ thôi ạ. Và anh đi đây. Vâng, anh đi đi. Mình cũng hy vọng rằng công ty anh ấy có những chế độ tốt cho công nhân để anh ấy còn có cơ hội phát triển.
cố gắng đi nhặt phế liệu, mình bán thì tiết kiệm lại để xây dựng lên một túp lều để mà ở. Chứ mình cũng không tới nhà con Duyên. Nếu mình tới ở nhà con Duyên thì lại bà lại tới để bà làm phiền, nên là tốt nhất là mình không tới nhà con Duyên được. Bây giờ mình cũng nhiều tuổi rồi thì đi xin việc thì tăng thu nhập thì tiền họ cũng không dạy, cũng khó. Duyên là không mình đi bây giờ bà có tới nhà Duyên thì bà làm phiền nhà Duyên không đấy. Mình đi đường dài, đường dốc cũng mỏi quá, mình ngồi đây nghỉ một lát. Mình cũng không hiểu tại làm sao mà đến bây giờ bà lại nổi lòng tham như vậy. Bà còn nói với mình rằng là vào bảo con Duyên nó cắt cho mình một suất đất và làm sổ đỏ cho mình. Chứ ý đồ của bà ấy, sau này chắc bà cũng lại muốn bán cái suất đất đó đi để bà lấy cái tiền bà sử dụng. Bà ấy nói với mình như vậy nhưng mà mình cũng không nghe, nên bà cũng đã nổi nóng lên và bà cũng đã to tiếng với mình. Mà mảnh đất đó thì là của Sung và Duyên, mà tại sao bà lại muốn có phần trong đó? Mình cũng đã nói rồi, bà cũng rất là tham. Trong khi đó bà cũng đã bán mất đất của mình rồi, mà bây giờ bà vẫn muốn có phần đấy. Bà ấy cũng đã nói là bà viết đơn ly hôn với mình, nhưng mà bà không viết. Đến bây giờ thì mình phải viết đơn để cho bà ký vào, mình sẽ bỏ bà ấy. Chứ bây giờ mình không thể sống cùng với bà ấy được. Bà đã nổi lòng tham, chỗ nào bà cũng muốn. Đất của mình bà bán hết, bây giờ bà lại muốn vào để mà chiếm phần trong con đất trong con Duyên nữa. Mình không thể chịu được đâu. Thôi, mình nghỉ ngơi cũng đã đủ rồi. Bây giờ mình cũng sẽ tiếp tục đi nhặt phế liệu. Đang làm gì ở đây vậy? Tôi đang đi nhặt phế liệu cậu. Hôm qua thì cháu cũng gặp bác gái và cũng thấy bác gái nói là bác không chung sống với bác gái nữa à? Đúng rồi cậu ạ. Nhưng mà thôi cậu ạ, cái câu chuyện này thì cũng là chuyện riêng của gia đình nhà tôi, thì mong cậu cũng thông cảm với tôi. Vâng. Hôm trước ấy, thì bác có xin cháu ở nhờ cái ngôi nhà cũ của cháu ấy, nhưng mà cái ngôi nhà đấy thì cháu cũng đã dỡ đi gần hết rồi. Ở trong đấy sợ không an toàn, cháu sợ bác bị lạnh ấy. Với lại là bác đừng hiểu lầm cháu về cái chuyện mà cháu không cho bác ở trong đấy ạ. À, ra là như vậy. Thì chứng tỏ là cậu quan tâm tới tôi chứ không phải là cậu ghét bỏ gì tôi đúng không? Vâng.
Vâng, thế thì tôi cũng cảm ơn cậu. Thế mà suốt từ hôm đó đến giờ thì tôi cũng hiểu lầm cậu. Mà hôm trước thì cậu gặp vợ tôi ở đâu vậy? Dạ thưa bác, hôm qua thì cháu cũng có đến nhà Duyên và có gặp bác gái ở đấy ạ. Như vậy à? Cháu cũng cảm ơn bác vì hôm trước bác đã đưa vợ cháu đến nhà Duyên xin ở nhờ, nhưng mà cô ấy không đồng ý. Vậy à? Vâng ạ. Nhưng mà ngày hôm sau thì cháu cũng đã nói chuyện lại với Sung và Duyên, thì cháu cũng đã xin phép hai vợ chồng cho vợ cháu ở nhờ ở đấy, nhưng cũng đã được rồi bác. Nếu được như vậy thì tốt cậu. Vâng. Nhưng mà ngày hôm sau thì mẹ Duyên lại đến, không biết chuyện gì thì lại đến nói vợ cháu và đuổi vợ cháu đi mất rồi ạ. Tại sao lại như vậy nhỉ? Ngày hôm sau ấy thì cháu cũng nghĩ là Hiền sẽ quay lại nhà Duyên, nhưng mà cháu quay lại thì không thấy Hiền đâu cả. Và cháu với Duyên cũng đã đi tìm Hiền, nhưng mà không thấy đâu. Thì lúc quay lại thì cháu mới thấy xe cháu bị bùn đất dính đầy trên xe ấy. Thì cháu cũng có hỏi bác gái, thì bác gái cũng trả lời là ba không biết. Nhưng mà cháu nghĩ thì chắc chỉ có bác gái làm thôi. Đúng rồi đấy cậu ạ. Suy nghĩ của bà cũng quá là nhỏ nhen. Một lúc sau ấy thì cháu có đẩy xe xuống suối, cháu đi mang xe đi rửa ấy, thì cháu cũng nghe được câu chuyện của bác gái nói với Duyên là bác gái muốn cắt đứt tình mẹ con với Duyên bác ạ. Là có chuyện như vậy nữa à? Vâng ạ. Nhưng mà thôi, theo như tôi nghĩ thì bà ấy cắt đứt tình nghĩa với Duyên thì cũng tốt thôi cậu. Từ hôm bác không ở với bác gái nữa thì bác đã có chỗ ở chưa ạ? Tôi vẫn chưa có chỗ ở ổn định cậu ạ. Mà tôi cũng đang đi thu nhặt phế liệu để mà tôi bán. Tôi góp lấy ít tiền để tôi dựng lấy một túp lều nhỏ để tôi ở cậu. Tại sao bác không tới nhà Duyên để ở? Tôi cũng muốn tới đó để mà ở. Thế nhưng mà tôi lại sợ rằng là bà ấy sẽ tới để mà làm phiền như nhà Duyên. Nên là tôi cũng không muốn tới đó nữa. Vậy à bác. Cái ngôi nhà cũ của cháu ấy thì cháu cũng đã dỡ rồi, nhưng mà gỗ thì vẫn còn để ở đấy. Nếu mà bác có muốn ở gần vợ chồng nhà Sung ấy thì cháu có thể bảo cậu Sung là sang lấy gỗ ở ngôi nhà đấy về dựng cho bác cũng một ngôi nhà ở gần đấy để mà ở. Nhưng mà ở đó thì tôi cũng lại ngại rằng là bà ấy sẽ tới để mà gây rối và làm phiền cho tôi. Bác cứ yên tâm đi. Nếu mà bác gái còn đến làm phiền bác nữa ấy, thì chắc cậu Sung cũng không để yên đâu. Chắc cậu ấy cũng sẽ báo chính quyền địa phương đấy bác ạ. Vậy à? Vâng. Bác đi nhặt phế liệu này thì cháu cũng không yên tâm. Hay là bác lên xe đi, cháu chở bác tới nhà Duyên. Nhưng mà hôm nay cậu không đi làm à? Hôm qua thì cháu có lịch đi làm ngày, nhưng mà cháu bận đi tìm vợ cháu ấy, nên cháu nói cho sếp là cháu xin đi làm đêm ngày hôm qua rồi ạ. Vậy. Và sáng nay thì cháu mới đi làm về đây thì gặp bác ở đây. Bây giờ cậu đi làm đêm về thì cậu cũng mệt mỏi rồi, thì tốt nhất là cậu về cậu nghỉ ngơi cho nó khỏe đi. Còn tôi thì tôi cũng cố gắng đi thu nhặt phế liệu để mà tôi bán lấy tiền, tôi dựng lên một chút này nhỏ, chứ tôi cũng không muốn làm phiền tới các con. Không sao đâu bác cứ nghe lời cháu đi. Bác cầm anh xong rồi bác tới nhà Duyên. Cháu nghĩ là giờ này Duyên với Sung cũng đang ở nhà đấy. Còn cái chuyện dựng nhà ấy thì cứ để tính sau bác ạ. Có được không cậu? Được bác. Cô Sung à? Bố, Con đi đâu á? con đi làm, bố đi đâu vậy đây? Bố đi đang đi thu phế liệu. Tôi vừa đi làm về thì thấy bác đang nhặt phế liệu dưới này. Tiện đường thì tôi đưa bác về nhà cậu.
Hôm qua anh đi làm đêm à? Hôm qua, ngày hôm qua tôi bận ấy thì tôi có nói sếp là cho tôi xin đi làm đêm. Vậy à? Thế tại sao bố lại đi nhặt phế liệu rồi vậy à? Bố bây giờ bố cũng không ở với mẹ con nữa, thì bố đang đi thu phế liệu. Bố cố gắng góp lại một ít tiền để bố làm đến một túp lều nhỏ để bố ở thôi. Hay là bố cứ chuyển tới nhà con ở đi, bởi vì những ngày trước thì con cũng đã nói với cả Duyên về chuyện này rồi, bố cứ chuyển tới nhà con ở đi ạ. Lúc nãy thì tôi cũng đã nói chuyện với bác như thế. Thì lúc đầu bác cũng không đồng ý đâu. Nhưng mà tôi đã thuyết phục bác ấy, thì bác cũng đồng ý và đang trên đường đưa bác về nhà cậu ấy. Vậy thì tốt rồi anh Tao ạ. Nhưng mà bố tới đó ở thì bố vẫn ngại bà ấy sẽ tới và gây phiền đối với bố. Chuyện này bố không phải lo gì đâu ạ. Nếu mà mẹ con mà vẫn tới mà làm phiền ở tại gia đình con thì con sẽ không để yên đâu ạ. Nếu được như vậy thì bố cũng mừng rồi. Vâng. Khi nãy thì bố cũng được cậu Pao nói là mẹ con cũng đã cắt đứt tình nghĩa với Duyên rồi phải không? Đúng rồi đấy bố ạ. Mà tại sao bà lại đến đây bà nói như vậy nhỉ? Hôm qua lúc con đi làm về ấy, thì Duyên cũng đã nói cho con biết rằng mẹ con tới đó để tìm bố. Nhưng mà vợ con cũng có nói rằng là không có bố ở đó. Và mẹ con cũng đã gây chuyện với cả Duyên. Nên là hai người cũng xảy ra to tiếng với nhau. Và một số chuyện khác nữa. Nên là mẹ con cũng đã cắt đứt tình nghĩa là mẹ con với cả Duyên đấy bố ạ. Bà cắt đứt tình nghĩa với Duyên thì cũng tốt thôi con ạ. Thì từ nay bà cũng không tới để làm phiền với các con nữa. Vâng, con cũng hy vọng là như vậy. Mà thôi bố ạ, bây giờ con cũng đến giờ con đi làm rồi. Mà anh Tao này, tôi cũng phiền anh là đưa bố tôi tới nhà tôi ở nhé. Tôi sẽ đưa bác về nhà giúp cậu. Vâng. Mà cậu Sung này, tôi cũng có chuyện muốn nói với cậu. Chuyện gì vậy anh Tao? Cái miếng đất ở trong đấy thì tôi cũng đang giao bán rồi. Mà cái ngôi nhà ở trong đấy thì tôi cũng đã dỡ một phần ấy. Nếu mà cậu có thể ra đấy lấy gỗ về dựng cho bác một ngôi nhà ở cạnh chỗ nhà cậu ấy, để cho bác có không gian riêng tư. Theo tôi thì cứ để cho bố của tôi ở chung căn nhà của tôi cũng được mà. Tôi nghĩ nếu mà bác có một ngôi nhà mới ở riêng ấy, thì bác sẽ vui hơn khi mà ở chung với vợ chồng cậu đấy. Tuần này ấy, thì tôi cũng đã đi làm đêm ấy. Ban ngày thì tôi có thời gian ấy, thì tôi có thể đến dỡ ngôi nhà đấy ra và có thể giúp bác xây dựng một ngôi nhà ở ngay gần nhà cậu ở cũng được cho nó tiện. Vâng, thì cũng được anh Tao ạ. Mà cái chuyện hôm trước tôi nói với cậu thì cậu đã nói với vợ cậu chưa? Hôm qua thì tôi cũng đã về nhà và cũng đã nói với cả vợ tôi rồi. Ban đầu thì tôi cũng đắn đo về việc này, mà vợ tôi cũng thuyết phục tôi rằng nên đi. Nên là có khả năng là tôi cũng đi đấy anh Tao ạ. Đấy, cậu cứ quyết định đi, xong rồi thông báo cho tôi nhé. Vâng. Lần này ấy, thì công ty sẽ chi trả hết mọi hoạt động và chi phí ở bên đấy các bạn. Từ ăn, ngủ, nghỉ với tiền sinh hoạt, với tiền học tập nữa. Tôi nghĩ cậu nên đi. Vâng ạ. Cậu Pao, thế Sung đi làm việc gì vậy? Dạ thưa bác, đợt này công ty cháu thì đang có ưu đãi là cho nhân viên của mình đi học tập ở bên nước ngoài ấy, về bên mảng kỹ thuật xây dựng ấy. Thì cháu cũng đã đề cử cho một số anh em và trong đó có cậu Sung đi học tập bên nước ngoài bác. Vậy à? Nếu được như vậy thì con cố gắng đi Sung ạ. Vâng, thì chuyện này con cũng đã nói chuyện cho Duyên biết rồi bố ạ. Cô ấy cũng đã đồng ý cho con đi ạ. Cậu Pao nói như vậy thì đây cũng là một cơ hội tốt, con cố gắng nên đi con ạ. Vâng bố ạ. Dạ thưa bác, nếu mà cậu Sung đi ấy, thì mức lương sẽ cao hơn bác ạ. Với lại là công việc sau này về làm nó cũng sẽ nhàn hơn nữa. Vậy thế Sung đi đợt này thì có dài không cậu? Theo dự định của công ty ấy, thì khoảng 6 tháng. Vậy à cậu? Vâng. Con cố gắng con ạ. Vâng bố ạ, con sẽ cố gắng để con đi ạ. Thế cậu đã quyết định đi rồi chứ? Vâng anh Tao ạ, tôi sẽ quyết định đi học tập anh Tao ạ. Đêm mai tôi đi làm và sáng mai có cuộc họp ở công ty ấy, thì tôi cũng sẽ chốt danh sách những người đi. Lúc ấy chốt danh sách xong là sẽ không hủy đâu cậu nhá. Vâng ạ.
vậy thôi anh Pao ạ. Bây giờ tôi cũng đến giờ tôi phải đi làm rồi. Tôi phiền anh đưa bố tôi về nhà giúp tôi nhé. Bây giờ Duyên cũng đang có ở nhà đấy. Tôi sẽ đưa bác về nhà giúp cậu. Vâng. Thì bố cứ về nhà đi nhé. Con đi làm đi. Vâng ạ. Cậu cứ yên tâm nhé. Vâng. Thôi bác ơi, bác cháu mình đi nhé. Sao anh Pao lại tới đây làm gì vậy nhỉ? Không lẽ anh ấy không phải đi thu hoạch sao? Anh Pao, con chào bố ạ. Hôm nay anh không phải đi làm hay sao ạ? Hôm nay anh đi làm đêm em ạ. Vậy ạ? Anh đi làm đêm về, nhưng sao anh lại chở bố em vậy ạ? Trên đường đi làm về ấy, thì anh có gặp bác đang nhặt phế liệu ở ngoài này ấy. Thì anh đừng nói chuyện với bác một lúc và anh chở bác về đây. Con đang chuẩn bị đi thu hoạch sao đó? Vâng ạ. Bố, sao bố lại đi nhặt phế liệu vậy ạ? Bố cũng đi nhặt phế liệu để mà tăng thêm phần thu nhập thôi con ạ. Vâng, vậy con mời bố với anh Pao vào trong nhà đi ạ. Đi vào đây cậu. Vâng. Đi, mời cậu ngồi đấy. Vâng. Ban nãy ấy thì đi trên đường này anh cũng gặp Sung đi làm ấy. Vâng, anh Sung cũng mới vừa đi làm đấy anh ạ. Con mời bố với anh Pao uống nước ạ. Em uống nước đi. Nuôi đi cậu. Vâng. Ban nãy ấy, thì anh cũng gặp Sung và nói chuyện hôm trước anh nói với em ấy thì cậu ấy cũng đồng ý rồi đấy em ạ. Vậy à anh? Nhưng anh cho em hỏi một chút là cái chi phí để đi từ đây sang bên nước ngoài học đào tạo như vậy thì có hết nhiều không ạ? Cái chuyện đấy thì công ty sẽ lo 100% em ạ. Vậy ạ? Vậy thì tốt rồi anh ạ. Sáng nay anh Sung ngồi đây nói chuyện với em, anh ấy cũng rất lo lắng về những chi phí để đi sang nước ngoài đấy ạ. Nói Duyên này. Khi nãy thì bố cũng đã được nghe chuyện giữa cậu Pao và Sung nói chuyện với nhau. Thì bố thấy là cũng tốt con ạ. Mà đây cũng là một cơ hội để cho Sung đi ra nước ngoài để đào tạo. Vâng, con cũng rất vui vì điều này đấy ạ. Cậu Pao ạ. Dạ. Thì cậu cũng cố gắng giúp đỡ Sung giúp tôi nhé. Dạ thưa bác, đấy là trách nhiệm của cháu bác ạ. Bác không phải lo đâu ạ. Vâng. Anh Pao này, em cũng rất mong anh giúp đỡ và hỗ trợ anh Sung nhiều ở công trường ạ. Anh cũng không giúp được gì nhiều cho cậu ấy đâu. Đấy là do năng lực của cậu ấy thôi. Cậu ấy làm tốt thì cũng sẽ được xếp đề bạt thôi em ạ. Vâng. Bố ơi, thì chuyện của bố và mẹ sao rồi? Tại sao hôm qua mẹ tới đây tìm bố? Mẹ lại còn nói với con rằng mẹ thuê được nhà ở nhưng bố không muốn ở đó với mẹ vậy à? Cũng chỉ vì là tại mẹ con cũng có lòng tham bắt bố về đây để mà bảo con cắt cho bố một nửa suất đất này để mà chuyện tên sổ đỏ cho bố nữa, nên là bố cũng không thể chịu được, mà mẹ con cũng suốt ngày dằn vặt và trách móc bố, nên là bố không ở nổi thì bố cũng phải ra đi thôi con ạ. Có chuyện đó nữa hả bố? Ừ.
Hôm qua thì mẹ con cũng tới đây à? Vâng ạ. Khi nãy thì bố cũng nghe Pao nói như vậy. Mà tại sao mẹ con lại có những suy nghĩ như nhỏ nhen như vậy nhỉ? Mà lại cắt đứt tình nghĩa mẹ con đối với con là thế nào nhỉ? Chuyện này con cũng rất bất ngờ đây bố ạ. Nhưng thôi, đó là quyết định của mẹ rồi, nên con cũng không để ý đến chuyện đó đâu ạ. Duyên này, cái chuyện đấy là chuyện riêng của gia đình cô thôi. Mà bây giờ tôi thấy bác là cũng đang không có chỗ ở ấy. Với lại là cái ngôi nhà trên mảnh đất của tôi ở ngoài này thì tôi đang giao bán miếng đất đấy rồi. Cũng có người đến xem rồi. Nhưng mà cái ngôi nhà đấy thì tôi cũng không dùng đến nữa. Lúc nãy gặp Sung ở trên đường thì tôi cũng đang nói với Sung là sang đấy mà dỡ ngôi nhà bên đấy về dựng cho bác một ngôi nhà ở gần đây để bác ở. Thế ý kiến của bố thế nào ạ? Với các con làm như thế nào thì bố ở như vậy. Vậy bố cứ về đây ở cùng với vợ chồng con. Nếu bố không muốn ở cùng ngôi nhà này thì con cũng sẽ bảo anh Sung dựng cho bố một ngôi nhà ở phần đất trên kia để bố ở ạ. Cũng được ạ. Mà Duyên này, trong thời gian này ấy, thì tôi cũng đi làm đêm ấy. Ban ngày thì tôi có thời gian tôi rảnh, tôi có thể sang đây giúp cô và giúp bác dựng một ngôi nhà gần đây cũng được. Còn riêng với cậu Sung ấy thì cậu ấy đi làm ngày. Với lại là dạo này cậu phải học tập nhiều, thêm kiến thức để còn chuẩn bị đi nước ngoài nữa. Nên tôi nghĩ là cậu ấy sẽ không có thời gian về đây đâu. Vâng, nhưng em chỉ sợ anh đi làm đêm như vậy mà ban ngày về anh lại giúp bố em làm nhà như thế thì sẽ vất vả cho anh. Tối đến thì anh đi làm thì lại mệt anh rồi ạ. Không sao đâu, tôi vẫn có thể giúp cô và giúp bác dựng nhà buổi sáng vẫn được. Vâng, như vậy thì lại làm phiền đến anh rồi ạ. Bố cũng cảm ơn các con đã cho bố về đây ở. Cũng cảm ơn cậu Pao đã có lòng tốt giúp đỡ tôi. Nhưng mà bố vẫn ngại rằng là bố mà về đây ở thì lại sợ mẹ con tới đây họ sẽ gây rối và sẽ làm phiền phức với các con. Chuyện này thì bố không phải lo đâu ạ. Nếu mẹ con vẫn tới đây để gây rối thì con trực tiếp sẽ tới gặp chính quyền địa phương để thông báo với họ và xử lý mẹ ạ. Có được không con? Con nghĩ là được ạ. Thế cô định dựng nhà cho bác ở chỗ nào? Trước đây em và anh Sung cũng có dự định là dựng cho bố em một ngôi nhà ở phía đất trên kia. Nhưng vẫn chưa thể làm được anh ạ. Vì một số chuyện xảy ra không như mong muốn ạ. Tôi nghĩ là cô nên dựng nhà cho bác ở gần với hai vợ chồng sẽ tốt hơn. Nhưng mà theo anh thì em nên dựng nhà ở đâu ạ? Tôi thấy mảnh vườn chỗ này vừa thoáng đãng vừa cũng đủ rộng để xây một ngôi nhà cho bác ở được. Nếu mà cô chỉ xây nhà cho bác mà để chỉ ở nơi ở không thôi ấy, thì chỗ này cũng là hợp lý đấy. Tại vì nếu mà sinh hoạt ăn uống ấy, thì vẫn sinh hoạt ăn uống với nhà cô cũng được để sau này tiết kiệm chi phí. Anh nói như vậy em nghe cũng thấy hợp lý. Bởi vì mục đích em muốn làm nhà cho bố là bố để có một căn phòng riêng để bố ngủ và nghỉ thôi. Nên có lẽ em cũng sẽ nghe theo ý kiến của anh, làm cho bố một ngôi nhà ở bên này. Thế ý kiến của bố thế nào ạ? Bố thấy cậu Pao và con nói như vậy thì bố thấy là cũng rất là hợp lý. Thì các con làm cho bố cũng được. Vâng, vậy thì con cũng sẽ triển khai luôn bố nhé. Duyên này, nếu mà cô bận đi thu hoạch ý, thì cô cứ đi đi. Để tôi ở đây giúp bác vận chuyển gỗ từ trên khu nhà cũ của tôi về đây. Xong rồi dựng nhà luôn thôi. Thôi, nếu anh nói như vậy thì hôm nay em sẽ không đi thu hoạch nữa. Em sẽ ở nhà để làm cùng với anh và bố ạ. À bố ơi, bố cũng tới đây rồi thì bố cứ mang đồ vào trong nhà rồi cất đi ạ. Được bố. Chìa khóa nhà đây bố. Anh Pao này, em cũng cảm ơn anh đã nhiệt tình giúp đỡ bố em như vậy ạ. Không sao đâu. Tại vì cái ngôi nhà đấy thì tôi cũng xác định là không sử dụng nữa. Nên cái gỗ đã tháo ra rồi để đấy thì nó cũng sẽ hỏng hết. Nên tôi mới bảo bác với cô lên đấy lấy về để mà dựng nhà cho bác ở. Vâng ạ. Anh Pao này,
Thế tình hình của chị Yến thế nào rồi ạ? Anh có đưa chị ấy tới nhà em ở nữa không ạ? Hiền ấy thì đang ở nhà bạn thân cô ấy. Tôi thấy cô ấy sống ở đấy cũng ổn, với lại là cũng gần thị trấn nữa. Tôi sợ cô ấy vào trong này thì sẽ xa thị trấn, với lại là đi lại nó cũng bất tiện nữa. Với lại là vào trong này thì nhìn thấy cô với bác đang dựng nhà ấy, thì cô ấy lại giúp, thì có thể là ảnh hưởng đến sức khỏe cô ấy. Vâng, nhưng chị ấy ở cùng nhà với bạn thân như vậy có bất tiện không ạ? Không sao đâu, tại vì bạn của Hiền có một ngôi nhà không dùng tới ấy, nên đã cho cô ấy ở đấy. Vậy thì tốt quá rồi anh nhỉ. Với lại là sau này mà cô với bác làm nhà ở đây phát sinh thêm cái gì ấy, thì cần đến tôi giúp được thì tôi cũng sẽ giúp. Vâng, thế em cảm ơn anh ạ. Vậy thôi, chúng ta đi sang cái nhà cũ của tôi để vận chuyển gỗ ở đây, xong chúng ta bắt đầu dựng nhà luôn thôi. Vâng ạ. Anh đợi em một lát, anh đi cất cái rồi ạ. Mình thấy hoàn cảnh của bác thật đáng thương. Mình cũng không thể giúp được gì nhiều cho bác, nhưng mà bác về đây ở gần Duyên như thế này thì mình cũng yên tâm một phần nào đó. Anh Bao ơi, bây giờ em sang đó thì có phải mang theo gì đi không ạ? Không cần đâu, ở bên đấy thì tôi cũng đã cho người dỡ ra gần hết rồi. Vâng, thì bây giờ chúng ta chỉ sang đó vận chuyển về đây thôi ạ? Đi thôi. Đi thôi bố. Nói thế đâu. Dạ. Nếu như mà bây giờ làm ở chỗ này thì bố lại thấy là phá mất chỗ khoai sọ này thì nó cũng lãng phí con. Không sao đâu bố ạ. Khoai sọ này mình cũng có thể thu được rồi. Còn cây nào non thì con sẽ chuyển và trồng sang chỗ khác được ạ. Nếu như vậy thì cũng được. Thôi chúng ta đi thôi, kiểu muộn. Vâng ạ. Mình sẽ đi vào. Duyên này, Dạ. cô với bác đợi tôi một chút, tôi cất xe vào trong nhà nhé. Vâng Cất cái này vào trong này. Đi thôi bố. Được. Đi anh Bao. Mình thấy cậu Pao cậu cũng đối xử với mình rất tốt, mà mình cũng cứ hiểu lầm cậu ấy suốt nữa nào. Mà Duyên này, tôi cũng chỉ mong là cậu Sung đi được. Sau này về thì cậu ấy sẽ phát triển được bản thân và sẽ thu nhập cũng sẽ cao hơn đấy. Vâng, em cũng mong như vậy đấy ạ. Thực ra cũng rất chăm chỉ làm việc đấy anh ạ. Tôi cũng nhận thấy cậu ấy rất là chăm chỉ và có năng lực làm việc. Rồi lúc về nhà mà anh vẫn suy nghĩ đến công việc ở công trường, em thấy anh ấy cũng rất nhiệt tình với công việc. Đây là cái số gỗ mà tôi đã cho người tháo dỡ ra. Bây giờ chúng ta vận chuyển về phía bên nhà bên kia để bắt đầu công việc dựng nhà luôn thôi. Anh Pao ơi, bây giờ anh cũng đã đưa em và bố em tới đây rồi.
thì em và bố sẽ vận chuyển gỗ từ đây về đến nhà em. Còn anh cũng đi làm cả đêm rồi, anh cũng cần phải nghỉ ngơi. Thôi anh cứ đi về nghỉ ngơi đi ạ, để em và bố em tự làm được rồi ạ. Không sao đâu, đằng nào thì tôi cũng đã đến đây rồi. Mà tôi cũng đang gửi xe nhà cô ấy, thì bây giờ vận chuyển về thì tôi cũng vận chuyển giúp một phần đó về nhà, xong rồi tôi cũng lấy xe, tôi cũng xin phép đi về luôn thôi. Vâng, vậy cũng được ạ. Thế cậu cho tôi hết cả những chỗ gỗ này và cái khung nhà này à cậu? Vâng bác xem cái nào mà tận dụng được thì bác cứ dỡ hết đi ạ. Vâng. Thế để xin cậu. Tôi thấy cái số gỗ này là vẫn còn rất tốt cậu, vẫn sử dụng tốt mà. Vâng. Tôi thấy gỗ này vẫn còn bền và chắc lắm ấy. Vâng. Bác ơi, bác cứ khiêng ít thôi, còn đâu để cháu với Duyên vận chuyển cho. Đây bác đi tờ này đâu.